Cái dòng phím mới của shop. Ờ, Như trước mặt các bạn thấy là cái dòng này nó có hai màu, màu đen và màu trắng. LED thì có điểm đặc biệt nhất của cái dòng này đó là cái LED gầm RGB, họ làm rất là đẹp, họ làm cái đáy bằng nhựa mica trong, và cái mặt của họ là có tích hợp LED gầm ở dưới, tỏa ra rất là đẹp. Bây giờ mình mới thấy lại cái dòng này nó có cái kiểu làm kiểu LED gầm đó rất là đẹp. Điểm nhấn của cái bàn phím này đó là LED RGB trên phím, LED phím RGB và LED gầm RGB. Các bạn có thể thấy là đây là nếu như về so sánh cùng một chế độ LED thì màu trắng rõ ràng nó tỏa đẹp hơn, màu đen rất là nhiều thì nó ít bị cản sáng. Cùng một chế độ LED nó có thể thấy rõ đây là cái chế độ LED tỏa từ giữa ra, từ số 0, từ chữ on từ giữa ra rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ bật cái chế độ LED này cho các bạn xem thấy rõ hơn là màu. Đây cái phím này là độ hiệu ứng của LED gầm, các bạn có thể đổi, nó có mấy chế độ mình cũng chưa đến. Đây là cái chế độ LED này các bạn sẽ thấy rõ nhất, và đây các bạn thấy là màu trắng nó sáng rực luôn. Nhưng mà nhược điểm của cái màu trắng là rất là nhanh dơ nhé các bạn. Nếu các bạn nào siêng thì các bạn mới dùng màu trắng. Đây LED gầm các bạn có thể thay đổi, nó đẹp. Đây hình như là có phần đổi chiều, đổi chiều này, phím này các bạn đổi chiều chạy của nó. Cái bàn phím này nhìn qua ban đêm rất là đẹp luôn các bạn, lung linh lắm luôn. Shift Auto Combo mình sẽ đổi thêm vài cái đồ LED cho các bạn xem nhé. Có mấy chế độ này cũng khá nhiều chế độ LED, các bạn có thể nghịch thoải mái. Đó là những chế độ LED thường thấy ở những cái bàn phím RGB: chế độ tương tác, chế độ raindrop, chế độ xoay hình tròn này, chế độ rainbow này. Bạn nào thích chế độ nào, màu nào đó. Cái màu trắng mình thích màu trắng hơn, LED nó tỏa đẹp hơn, sáng hơn. Nhưng mà mình lười vệ sinh lắm cho nên là mình không có dùng màu trắng. Mỗi lần vệ sinh là các bạn phải tháo hết cây cáp ra, rồi các bạn vệ sinh ở dưới. Cái plate này là nó sơn tĩnh điện rồi các bạn nhé, không bị giật. Biết có phải vậy không? Tí nữa mình xuống mình cắm thử cái máy PC rồi biết rồi, xem biết cái TT không. Lớp kim loại sơn, mình thấy cái lớp sơn này cũng là đẹp. Sơn màu đen trắng là sơn silver, màu đen là nhám đen, này cũng không nhám đâu. Trắng nhìn đẹp mê hồn luôn. Ở ngoài thì nó sẽ đẹp hơn. Bạn nào muốn trải nghiệm thì có thể ghé shop mình nhé. Bàn phím này được bảo hành 1 năm các bạn nhé. Đỏ một tiếng. Phiên bản cao thì gõ nó có tiếng như thế này thôi, các bạn nghe tiếng cạch cạch thôi. Còn gì đấy giới thiệu với các bạn nha. Bảo hành 1 năm mình nói vô nha, chắc là nói rồi. Ok, nhập thêm vào cái đồ LED xem có đẹp quá nha. Đổi màu này. Màu hồng nam tính này. Xà đẹp vãi lờ. Đó. Xanh đẹp. Con này LED rất là đẹp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nhé. Xin chào các bạn.